Chào mừng các em quay trở lại. Hôm nay chúng ta cùng học bài thơ mới, các em lắng nghe và học theo nhé. Bài thơ cô dạy, tác giả Phạm Hổ. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, phải giữ sạch đôi tay, bàn tay mà dây bẩn, sách áo cũng bẩn ngay. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, cãi nhau là không vui, cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, phải giữ sạch đôi tay, bàn tay mà dây bẩn, sách áo cũng bẩn ngay. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, cãi nhau là không vui, cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, phải giữ sạch đôi tay, bàn tay mà dây bẩn, sách áo cũng bẩn ngay. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, cãi nhau là không vui, cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, phải giữ sạch đôi tay, bàn tay mà dây bẩn, sách áo cũng bẩn ngay. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, cãi nhau là không vui, cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, phải giữ sạch đôi tay, bàn tay mà dây bẩn, sách áo cũng bẩn ngay. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, cãi nhau là không vui, cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, phải giữ sạch đôi tay, bàn tay mà dây bẩn, sách áo cũng bẩn ngay. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, cãi nhau là không vui, cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, phải giữ sạch đôi tay, bàn tay mà dây bẩn, sách áo cũng bẩn ngay. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, cãi nhau là không vui, cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, phải giữ sạch đôi tay, bàn tay mà dây bẩn, sách áo cũng bẩn ngay. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, cãi nhau là không vui, cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, phải giữ sạch đôi tay, bàn tay mà dây bẩn, sách áo cũng bẩn ngay. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, cãi nhau là không vui, cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, phải giữ sạch đôi tay, bàn tay mà dây bẩn, sách áo cũng bẩn ngay. Mẹ, mẹ ơi, cô dạy, cãi nhau là không vui, cái miệng nó xinh thế, chỉ nói điều hay thôi. Bài học của chúng ta đến đây hết rồi, một bài thơ hay phải không các em? Hẹn các em ở bài tiếp theo nhé. Hãy like và đăng ký kênh để học nhiều bài học thú vị nhé các em. Chúc các em luôn mạnh khỏe, chăm ngoan và học giỏi.